Ai cho các ngươi đỗ xe ở đây? Đưa đồ ăn ra cửa sau, cũng không thèm mở mắt ra mà nhìn. Đây là nơi các ngươi có thể đến sao? Ta nói chuyện với ngươi, ngươi không nghe thấy sao? Còn không mau cút, lão tử đập nát xe của ngươi, tin hay không? Dạ. Là cựu chủ tịch. Cựu chủ tịch. Đứng lại đó cho ta. Hai người làm gì đấy? Ai cũng cho vào sao? Đụng chạm đến mấy vị tai to mặt lớn, các ngươi gánh nổi trách nhiệm không? Dạ. Cựu chủ tịch. Sao? Ngươi cũng muốn cản ta sao? Ta tưởng là ai? Hóa ra là Hạ Thiên Thành. Sao mà xa cơ thất thế đến mức đi xe ba bánh thế này? Lạc đà gầy còn to hơn ngựa. Ta dù có xa cơ thất thế đến đâu, cũng không đến lượt ngươi chỉ trỏ. Sao vậy? Nghe giọng điệu này của ngươi, ngươi vẫn thật sự tưởng mình là chủ tịch tập đoàn Hạ Thị sao? Hôm nay Hạ Tầm Văn chủ tịch đang tổ chức tiệc bên trong. Với thân phận này của ngươi, ngươi xứng vào sao? Hạ Tầm Văn tổ chức tiệc, chúng tôi đến chúc mừng, có gì mà không được vào? Lão tử nói cho ngươi biết, chủ tịch hết thời rồi, còn không bằng con cờ hó. Không có thiệp mời, cút ngay. Lũ ăn cây táo rào cây sung. Ta xem hôm nay ai dám cản ta. Lang Vương, người biến mất 3 năm, sao lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Hạ Thị tập đoàn là do phụ thân ta gây dựng nên. Giờ có kẻ muốn chiếm đoạt Hạ Thị tập đoàn, ta đương nhiên phải quay về xem thử. Chúng ta đều biết Lang Vương từ nhỏ là cô nhi, cho nên cũng rèn luyện nên tính cách cô độc như sói của bản thân. Không ngờ phụ thân của ngươi lại là thủ phủ của Đại Hạ Quốc, thật là ngoài dự đoán. Còn phải đa tạ vị Hạ Tầm Văn phía sau ngươi nữa. Nếu không phải hắn ta nhiều lần bày mưu hãm hại, ta cũng không thể có được thành tựu như ngày hôm nay. Lang Vương này là người được đốc soái coi trọng, hiện tại lại là thời điểm mấu chốt trong việc giao dịch với Hoa Quốc. Tốt nhất là đừng nên sinh sự. Lang Vương, ngươi và ta đều là người của quân đội. Những chuyện trên thương trường này đương nhiên để bọn thương nhân tự giải quyết. Tuy nhiên, ngươi dù sao cũng là đốc quân của Đại Hạ Quốc chúng ta. Như vậy đi, hôm nay ta làm chủ, bảo Hạ Tầm Văn trả lại cho phụ thân ngươi một nửa cổ phần của Hạ Thị tập đoàn. Chuyện này cứ thế cho qua, được không? Tiềm Long đại nhân sáng suốt, tôi nguyện giao ra một nửa cổ phần của Hạ Thị tập đoàn. Hạ Thị tập đoàn là do phụ thân ta một tay sáng lập, còn ngươi chỉ là một đứa con nuôi của phụ thân ta, cũng xứng đáng nhận được một nửa cổ phần sao? Hạ Văn, ta là nể mặt Tiềm Long đại nhân, còn có thân phận đốc quân của ngươi, ta mới đồng ý giao ra một nửa cổ phần. Ta đã như vậy rồi, ngươi còn muốn thế nào? Giao ra toàn bộ cổ phần, còn ngươi đi theo ta về. Tội của ngươi đáng xử ngàn lần. Lang Vương, ngươi đừng có quá đáng. Quá đáng sao? Ta làm việc theo luật pháp Đại Hạ, sao lại nói là quá đáng? Lang Vương, ngươi và ta đều là đốc quân, chuyện trên thương trường ngươi tự nhiên không có quyền can thiệp. Ta đây có bằng chứng Hạ Tầm Văn cướp đoạt tài sản, đánh cắp tài liệu của tập đoàn Hạ Thị. Còn phần bằng chứng này, ta đã sớm giao cho quốc gia một bản. Ngươi tin rằng sau khi quốc gia có được bằng chứng này sẽ có kết luận, còn toàn bộ tài sản của tập đoàn Hạ Thị sẽ được trả lại cho cha của ta. Ngươi muốn đối đầu với ta phải không? Hạ Tầm Văn hắn có hiểm nghi phản quốc, ngươi và ta đều là đốc quân, kẻ bán nước như hắn thì nên bị đưa về thẩm vấn, điều tra rõ chân tướng sự việc, phải trừng trị theo pháp luật. Ta thấy lạ, ta làm vậy sao lại gọi là đối đầu với Tiềm Long đốc quân nhà ngươi chứ? Lang Vương, ta thương lượng với ngươi là nể mặt ngươi, đừng tưởng ta thật sự sợ ngươi. Ta còn chưa hỏi ngươi, một đốc quân như ngươi xuất hiện ở đây có phải hơi mờ ám không? Hôm nay ta đến đây là do nhận được báo cáo của Bạch Hổ Đề đốc, nói rằng có kẻ mạo danh đốc quân ở đây,
Để bảo vệ danh dự của quân nhân, ta tất nhiên phải đến. Tiềm Long ơi Tiềm Long, ta thấy lần này ngươi đến đây là để bảo vệ hắn, Hạ Tầm Văn. Ta nói đúng chứ? Lang Vương, ta dù đi đâu hay làm gì, hình như ngươi cũng không có quyền chất vấn ta. Tiềm Long, ngươi và ta đều là đốc quân, ta đúng là không có quyền chất vấn ngươi. Nhưng nếu ngươi muốn bao che cho Hạ Tầm Văn, ta cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn. 3 năm trước, ngươi được phong đốc quân, trở thành đốc quân trẻ tuổi nhất Đại Hạ Quốc. Khi đó, ngươi khí thế ngút trời, ngay cả ta cũng phải tránh né. Thế nhưng, ngươi biến mất 3 năm, mọi thứ đã thay đổi. Chẳng lẽ ngươi vẫn còn là Lang Vương năm xưa sao? Danh hiệu Lang Vương đối với ta chỉ là hư danh. Cho dù ta chỉ là một binh sĩ bình thường, ta cũng có quyền và nghĩa vụ vì Đại Hạ dâng hiến tất cả những gì ta có. Ngươi đây là cố tình muốn đối đầu với ta. Ngươi bao che kẻ bán nước là đối đầu với toàn bộ Đại Hạ. Ngươi vừa rồi cũng đã nói chúng ta đều là đốc quân, ngươi không có quyền chất vấn ta. Bây giờ cũng tương tự, không có quyền làm gì được ta. Yên tâm, ta đã đem chuyện hôm nay nguyên văn báo cáo lên tòa án quân sự. Nếu ngươi thật sự có hành vi bán nước nào đó, luật pháp Đại Hạ sẽ không tha cho ngươi. Tòa án quân sự. Ta tin tưởng công đạo tự ở trong lòng người. Ngươi nghĩ ngươi còn có cơ hội rời khỏi nơi này sao? Tiềm Long, ngươi nói vậy là có ý gì? Nói thật cho ngươi biết, lúc ta đến đây thì đã cho quân đội bao vây nơi này rồi. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn họ sẽ xông vào, bắt hết những người này, toàn bộ tiêu diệt. Tiềm Long đốc quân, ngươi dám mưu sát Lang Vương đốc quân? Ngươi điên rồi. Lang Vương biến mất 3 năm, vậy thì hắn tiếp tục biến mất 3 năm nữa thì đã sao? Ngươi nên biết, tầng lớp cao cấp của Đại Hạ luôn tìm mọi cách tìm kiếm Lang Vương. Ngươi nghĩ ngươi lấy mạng Lang Vương, cao tầng Đại Hạ sẽ không tra ra sao? Sẽ không ai nghi ngờ ta. Cho dù có một vài tiếng nói nghi ngờ, với uy tín của ta cũng hoàn toàn có thể áp chế xuống. Ngươi đã trung thành với Lang Vương như vậy, vậy thì ngươi hãy cùng hắn xuống suối vàng đi. Lang Vương, tên Tiềm Long này chắc chắn là điên rồi. Một đốc quân có thể điều động vô số quân đội. Chúng ta phải làm sao? Không sao, ta đã dám xuất hiện thì đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả mọi thứ rồi. Ta biết Lang Vương ngươi rất lợi hại, nhưng mà ngươi có thể chống đỡ được hàng ngàn hàng vạn quân đội của ta sao? Hôm nay ngươi chắc chắn phải lên đường. Xem ra ngươi cũng có chuẩn bị mà đến. Ta chỉ không hiểu, vì một Hạ Tầm Văn nhỏ bé, ngươi lại dám điều động nhiều quân đội như vậy, thậm chí không tiếc lấy mạng một đốc quân. Mục đích của ngươi không chỉ là vì Hạ thị tập đoàn đúng không? Lang Vương quả nhiên thông minh. Hôm nay ta sẽ cho ngươi lên đường một cách rõ ràng. Ta đã cùng với Hoa Quốc đạt thành hiệp nghị. Đợi đến khi Hoa Quốc tấn công vào Đại Hạ, ta sẽ nội ứng ngoại hợp, phối hợp với Hoa Quốc lập tức đoạt lấy Đại Hạ. Không ngờ kẻ phản quốc lại chính là ngươi. Ngươi hiện tại đã ở vị trí cao, phản bội quốc gia đầu hàng Hoa Quốc, đối với ngươi có lợi ích gì? Hoa Quốc đã đáp ứng với ta, chỉ cần ta có thể đoạt được Đại Hạ, ta sẽ trở thành chủ của Đại Hạ. Vậy Hạ thị tập đoàn thì sao? Ngươi để cho Hạ Tầm Văn đoạt lấy Hạ thị tập đoàn cũng là vì muốn hợp tác với Hoa Quốc sao? Thông minh. Hoa Quốc những người đó xuất thân từ đông dân, tuy chiến lực chắc tuyệt, nhưng từng người một đều tham lam vô độ. Hạ thị tập đoàn là tập đoàn ngoại thương lớn nhất của Đại Hạ chúng ta. Hoa Quốc đối với Hạ thị tập đoàn sớm đã dòm ngó từ lâu. Ta hiện tại chiếm lấy Hạ thị tập đoàn cũng chỉ là để làm cầu nối
để thuận tiện liên lạc với bọn họ mà thôi. Không ngờ, đường đường là đại hạ Tiềm Long đốc quân, lại là một tên bán nước cầu vinh, tiểu nhân bị ổi. Thật là nực cười. Từ xưa đến nay, thắng làm vua thua làm giặc. Đợi ta tiếp nhận ngôi vị chủ nhân của đại hạ, sẽ không có ai quan tâm ta đã làm gì. Tiềm Long, ngươi cấu kết ngoại địch đối phó đại hạ, có xứng đáng với những tướng sĩ dưới trướng ngươi đã hy sinh tính mạng vì đại hạ không? Vậy ngươi nói xem còn ta thì sao? Ta vì đại hạ lập nên chiến công hiển hách. Một tên nhóc con giống như ngươi lại được sánh ngang với ta trong 10 đại đốc quân. Đại hạ có xứng đáng với ta không? Lăng Vương cũng là bởi vì chiến công chắc tuyệt mới được đặc cách đề bạt lên làm đốc quân. Đây là chuyện ai cũng biết. Đợi ta tiếp nhận ngôi vị chủ nhân của đại hạ, ta sẽ dẫn dắt đại hạ ngày càng cường thịnh, để cho đại hạ này trở thành quốc gia hùng mạnh nhất. Tiềm Long, ngươi nương tựa vào lũ Oa quốc, cho dù có được đại hạ, cũng chỉ là con rối của Oa quốc mà thôi. Ta có dự tính của riêng ta, có điều ngươi sẽ không thấy được ngày đó đâu. Nếu như các ngươi đều đã nghe được kế hoạch của ta, vậy thì hôm nay tất cả các ngươi đều phải lên đường. Tiềm Long đại nhân, chúng tôi nhất định sẽ giữ bí mật, xin người tha mạng cho chúng tôi. Muốn trách thì các ngươi hãy trách Lăng Vương đi. Các ngươi chỉ là chôn cùng hắn thôi. Tiểu Văn, bây giờ phải làm sao? Cái tên Tiềm Long này, hắn thủ đoạn độc ác. Chuyện này hắn làm ra được đấy. Lão đại, tôi yểm hộ cho các người. Người cùng Hạ thúc thúc đi trước. Yên tâm, tôi đã đem toàn bộ chuyện xảy ra hôm nay ghi âm lại toàn bộ và đã gửi tất cả qua vệ tinh quân sự rồi. Tin rằng chẳng mấy chốc sẽ có người đến xử lý Tiềm Long thôi. Lăng Vương, ta đã dám nói ra bí mật này thì ta đã có tính toán chu toàn. Tiềm Long, ngươi nên biết, trên đời này chẳng có việc gì là vẹn toàn cả. Khi ta đến thì đã che chắn hết mọi tín hiệu ở đây rồi. Hơn nữa, tòa nhà này cũng đã bị đặt nhiễu sóng. Cho dù ngươi dùng tín hiệu vệ tinh, cũng không chuyển tin tức ở đây ra ngoài được đâu. Đến nước này, ta cũng có thể nói cho ngươi biết lý do ta không sớm ra tay với Hạ Tầm Văn, chính là để dụ lũ sâu mọt trong quân đội như các ngươi ra. Ngươi nghĩ ta sẽ không chuẩn bị gì sao? Phô trương thanh thế, ta muốn xem ngươi làm thế nào cản được quân đội của ta. Ra tay. Không thể nào. Lăng Vương, người rốt cuộc đã làm gì? Tiềm Long, những quân đội mà ngươi mang đến bây giờ chắc đã quay về quân doanh hết rồi. Bây giờ ngươi chỉ là một kẻ đơn độc thôi. Không thể nào. Quân đội của ta, ngoài đốc soái ra, chỉ nghe lệnh một mình ta điều động. Chẳng lẽ khi ngươi đến đã báo cho đốc soái rồi sao? Phá Không đốc soái, tin rằng ngài đã nghe rõ đầu đuôi sự việc rồi. Kính xin ngài ra mặt chủ trì công đạo. Phá Không đốc soái, thủ lĩnh tướng sĩ. Bái kiến đốc soái. Bái kiến đốc soái. Bái kiến đốc soái. Tất cả đứng dậy đi. Tiềm Long, ngươi theo ta bao nhiêu năm nay, hôm nay mặt già này của ta coi như bị ngươi làm mất hết rồi. Đốc soái đại nhân, tất cả đều do ta nhất thời hồ đồ, xin ngài hãy tha cho ta lần này. Bắn nước đã là tội không thể tha thứ. Ngươi còn cấu kết với Oa quốc. Chẳng lẽ ngươi quên năm xưa
Hoa quốc đã gây ra tai họa gì cho đại hạ chúng ta sao? Người đâu? Đưa hai tên này tới tòa án quân sự, chịu xét xử. Đi. Lão đại, chuyện này rốt cuộc là sao? Đốc soái đại nhân, sao lại xuất hiện ở đây? Vì ông ấy là ông ngoại của Đóa Đóa. Ông ngoại đến để giúp Đóa Đóa đánh kẻ xấu. Ông ngoại. Nhóm máu của Đóa Đóa khá đặc biệt. Điều này cũng đã thu hút sự chú ý của đốc soái Phá Không. Bởi vì con gái của đốc soái Phá Không cũng có nhóm máu như vậy. Vì vậy, bệnh viện quân khu đã báo cáo thông tin của Đóa Đóa cho đốc soái Phá Không. Sau khi giám định, Đóa Đóa chính là cháu ngoại ruột của đốc soái Phá Không. Năm đó, tôi phản đối hôn sự của con gái. Nó giận dỗi bỏ nhà ra đi. Tôi đã tìm kiếm nó bao nhiêu năm trời, không ngờ. Đốc soái, xin hãy nén bi thương. Cảm ơn ngươi đã cứu Đóa Đóa. Nếu không, tôi đã mất đi cả huyết mạch duy nhất rồi. Đốc soái, ông hiểu lầm rồi. Thật ra là Đóa Đóa đã cứu tôi. Ông ngoại, chính là lúc đó hắn ta đã dẫn người đến bệnh viện đánh ba mẹ tôi. Hắn còn nói muốn bán nội tạng của ba mẹ tôi. Chính hắn đã lấy mạng ba mẹ tôi. Chủ tịch, cứu tôi với. Chuyện này đều là do ngươi sai khiến tôi làm. Ngươi bớt ở đây nói nhảm đi. Những chuyện anh làm ở Dương Thành thì liên quan gì đến tôi? Được lắm, Hạ Tầm Văn, bây giờ xảy ra chuyện lại đổ lên đầu tôi phải không? Anh đừng hòng, đừng có hòng. Đốc soái, tất cả đều do tên khốn Hạ Tầm Văn sai khiến tôi làm. Xin hãy tha cho tôi. Cút. Loại người như anh mà cũng được tha thứ thì còn đâu là thiên lý nữa. Hắc báo, người tiếp tay cho kẻ ác. Biết bao nhiêu sinh mạng vô tội đã lên đường dưới tay ngươi. Còn ngươi, Hạ Tầm Văn, nhiều lần mưu sát ta. Chỉ riêng tội mưu sát đốc quân cũng đủ để ngươi lên đường đến 100 lần. Lão đại, tôi sẽ lấy mạng hắn ngay bây giờ. Khoan đã, làm vậy thì quá hời cho chúng. Đưa chúng đến đồn cảnh sát, điều tra rõ ràng tất cả những tội ác mà chúng đã gây ra trong suốt bao nhiêu năm qua. Tuân lệnh. Khoan đã, báo cho cảnh sát biết. Chúng ta đề nghị xử chúng bằng hình phạt lăng trì. Đốc soái yên tâm, hai tên bại hoại này nhất định sẽ bị lăng trì. Người đâu? Đi mau. Đốc soái đại nhân, Lăng Vương đại nhân, chúng tôi cũng bị Hạ Tầm Văn uy hiếp, bị bức bách. Hắn ta đã bị trừng trị rồi. Chúng tôi cũng muốn mời chủ tịch Hạ Thiên Thành trở về, tiếp quản Hạ thị tập đoàn. Ba, tất cả những điều này vốn dĩ đều thuộc về ba. Đóa Đóa, nào. Ca ca, chúng ta đi đâu vậy? Đây là... Ngươi tỉnh rồi. Xem ra ca phẫu thuật ghép rất thành công. Đóa Đóa, cảm ơn muội. Ca ca, Đóa Đóa từ nhỏ đã bị bệnh bạch cầu. Phụ mẫu cũng không cần Đóa Đóa nữa. Đóa Đóa đem mắt cho huynh. Đợi huynh khỏe lại, nhất định phải chăm sóc tốt cho Đóa Đóa. Được, huynh thề. Ca ca nhất định sẽ đối xử tốt với Đóa Đóa. Đợi Đóa Đóa khỏe lại. Ba ơi, đã 3 năm rồi, vẫn không có tin tức gì về Tiểu Văn. Tôi tin chắc nhất định có thể tìm được Tiểu Văn. Nhưng cơ thể tôi bây giờ e rằng không trụ được đến cuối năm. Tôi bây giờ chỉ muốn trước khi lâm chung được gặp Tiểu Văn lần cuối. Nhất định sẽ được. Phía trước là đến Dương Thành rồi. Lát nữa ba hãy đến bệnh viện nghỉ ngơi. Chuyện tìm Tiểu Văn để ta cho người đi làm. Những năm qua con đã vất vả rồi. Mọi việc lớn nhỏ của tập đoàn đều do con quán xuyến. Còn phải cùng ba tìm Tiểu Văn. Ba đừng nói vậy. Đây chẳng phải là điều con nên làm sao? Đợi tìm được Tiểu Văn, ta sẽ thực hiện lời hứa, chuyển 10% cổ phần của tập đoàn sang tên con. Lão già, thứ ta muốn là toàn bộ tập đoàn Hạ thị. Con trai của ta ơi,
Con rốt cuộc đang ở đâu? Dương Thành. Sao rồi Đóa Đóa? Ngon không? Đồ ca ca mua là ngon nhất. Tốt. Vậy sau này ca ca sẽ cố gắng kiếm tiền, mỗi ngày đều mua cho Đóa Đóa nhé. Ca ca là tốt nhất. Tiểu ngốc. Ăn lem hết cả miệng rồi. Ca ca. Huynh sao vậy? Đóa Đóa, muội ở đây đợi ca ca. Ca ca đi gọi điện thoại đã. Chẳng lẽ trong đầu ta vừa chợt xuất hiện dãy số, là số điện thoại của người nhà ta sao? Ngươi là ai? Tại sao lại có số điện thoại quân đội? Lập tức cúp máy và quên số này đi, kẻo rước họa vào thân. Xin hỏi, cô là người nhà của tôi sao? Lang Vương lão đại. Alo, là ngài sao, Lang Vương? Mau, tra ra vị trí của số điện thoại này. Chu Tước Đề đốc, số này là một bốt, điện thoại công cộng ở Dương Thành. Dương Thành. Nhanh. Khóa Thiên Vương ở Dương Thành. Lang Vương rất có thể đang ở Dương Thành. Chu Tước Đề đốc, sao ngài có thể chắc chắn? Ta không thể nghe nhầm. Giọng nói này tuyệt đối là Lang Vương. Ai đây? Thằng nhãi này lại dám ở Dương Thành. Phải mau chóng báo cho Tẩm Văn thiếu gia. Đóa Đóa, muội làm sao vậy? Đóa Đóa. Báo ca, làm sao bây giờ? Tẩm Văn thiếu gia sắp đến rồi, đợi hắn đến rồi tính. Đóa Đóa, muội tỉnh lại đi, Đóa Đóa. Nếu Đóa Đóa lên cơn sẽ bị hôn mê và sốc. Đóa Đóa, muội tỉnh rồi. Làm gì đây? Giữa ban ngày trắng trợn âm mưu bất chính với một bé gái nhỏ, thật đúng là đồ súc sinh. Đúng vậy, thật là một tên bại hoại. Con bé vẫn còn là một đứa trẻ, sao ngươi có thể ra tay được? Lấy mạng hắn cho ta. Nhanh lên, bế bé gái đi, đưa đến bệnh viện. Đóa Đóa. Nhìn hắn ta còn trẻ măng, tay chân lành lặn, sao ăn mặc như kẻ ăn mày vậy? Cái tên này chắc chắn là một tên lông bông. Loại người này sống trên đời thật là phí phạm không khí. Đúng vậy, lão tử thấy loại người này là thấy bực mình. Lấy mạng hắn cho ta. Tôi đang cứu cô bé, tôi đang cứu cô bé. Lại đây, đánh hắn ta cho ta. Đánh hắn. Đánh hắn mất mạng đi. Dùng sức lên, tên lưu manh thối. Quán ăn Dương Thành. Đánh hắn mất mạng. Tại sao tôi luôn cảm thấy hình như có người đang gọi tôi? Đi thôi, chúng ta đi xem sao. Đánh hắn mất mạng. Ba. Sao ba lại đến đây? Chuyện gì vậy? Đông người thế này. Chỉ là một tên cặn bã khiến dân chúng phẫn nộ, con sẽ xử lý ngay. Con ở đây, ba yên tâm rồi.
trở về bệnh viện. Ba cứ yên tâm tĩnh dưỡng. Tiểu Lưu, lái xe chậm thôi. Ba luôn cảm thấy hình như có người đang gọi ba ở đằng kia. Ba phải đi xem sao. Ba ơi, bây giờ sức khỏe của ba là quan trọng nhất. Đã có con ở đây rồi, ba còn chưa yên tâm sao? Ba mau về bệnh viện đi. Đi thôi. Về bệnh viện. Dừng xe. Quay đầu xe. Quay lại. Anh, Đóa Đóa từ nhỏ đã bị bệnh bạch cầu. Ba mẹ cũng không cần Đóa Đóa nữa. Hắc báo. Đóa Đóa cho anh đôi mắt này. Khi nào anh khỏe lại, nhất định phải chăm sóc Đóa Đóa thật tốt. Anh thề, anh nhất định sẽ đối xử tốt với Đóa Đóa. Đóa Đóa, anh đã không chăm sóc em tốt. Xin lỗi. Dừng tay. Ba ơi, người tránh ra. Tiểu Văn, con trai của ta. Ai đánh con ra nông nỗi này? Ta phải bắt hắn ta đền mạng. Con trai, ba cuối cùng cũng tìm được con rồi. Ba. Lão gia, xin hỏi có gì dặn dò? Điều tra tất cả thông tin của thanh niên này, làm cho ta ngay. Chuyện hôm nay ta luôn cảm thấy có gì đó mờ ám. Đúng rồi, lập tức mời bác sĩ giỏi nhất từ kinh đô đến. Chỉ cần thanh niên này khai ra mọi chuyện thì chân tướng sẽ rõ ràng. Vâng. Sao rồi? Thông tin về thanh niên cầm Phật bài đó đã điều tra rõ chưa? Lão gia, camera quanh quán cơm đã bị phá hủy hoàn toàn. Hình như có người cố tình che giấu thông tin về người này. Đây là cố tình nhắm vào tôi. Phải điều tra ra được. Dù hắn là ai, tôi cũng sẽ khiến hắn phải trả giá cho những gì hắn đã làm. Thằng nhãi, mày dám tranh giành gia sản với tao sao? Lão tử sẽ khiến ngươi sống không yên thân. Xương cốt cũng cứng cáp đấy. Ta và ngươi không thù không oán. Tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Không thù không oán. Ngươi biết lão tử tên gì không? Hạ Tầm Văn. Lão tử vẫn luôn tìm ngươi. Nhiều năm qua chính là vì tìm ngươi. Lão tử ngay cả tên mình cũng không xứng có được. Ngươi còn dám nói không thù không oán. Không thù không oán. Hạ Tầm Văn. Hạ Văn. Cảnh giác. Ngươi là ai? Đặc chiến đội ẩn lang. Hạ Văn. Hai người các ngươi ở lại đây. Hai người các ngươi đi theo ta. Ta là Hạ Văn. Đợi ta trở về bộ đội, ta chỉ dùng một tay cũng bóp nát ngươi được. Còn dám hù dọa ta,
Thiếu gia, nghe nói chủ tước Đề đốc sắp đến Dương Thành, nói là muốn tìm một nhân vật quan trọng của quân phương. Ngươi nói xem, có phải là thằng nhóc này không? Ngươi bị ngu sao? Chủ tước Đề đốc ở quân phương chính là sự tồn tại hô phong hoán vũ. Người mà bà ấy muốn tìm nhất định cũng là một vị đại lão nào đó của quân phương. Ngươi nhìn lại thằng nhóc này xem, nó xứng sao? Thiếu gia nói đúng. Hù dọa ta sao? Cho dù bây giờ ta không lấy mạng ngươi thì cũng sẽ không để ngươi sống yên ổn. Hắc báo có mặt, móc xương sống của nó ra cho ta. Ta muốn nó làm người thực vật cả đời này. Ra tay sạch sẽ một chút, đừng để lão già đó nắm được bất kỳ chứng cứ nào. Yên tâm đi thiếu gia, ta sẽ không tha cho các ngươi, sẽ không tha cho chúng ta. Từ bây giờ trở đi, ngươi cứ nằm trên giường đi. Nói nhảm với hắn làm gì? Các ngươi đang làm gì ở đây? Tôi không phải đang muốn hắn nói ra tung tích của tiểu công tử sao? Đang nghĩ cách để hắn mở miệng đây. Lão gia đã dặn dò không được dùng hình với hắn. Tầm Văn thiếu gia tốt nhất đừng cãi lời lão gia thì hơn. Sao có thể chứ? Tôi chỉ là bảo Hắc báo hù dọa hắn một chút thôi. Hắc báo, cất dao đi. Vị này được lão gia mời từ kinh thành về, Vương Thần Y, chữa bệnh cho chàng trai trẻ này. Được, tôi tin là có Vương Thần Y ở đây, nhất định sẽ khiến thằng nhóc này sớm mở miệng. Hắc báo, đi. Nhanh lên. Vương Thần Y, hắn không sao chứ? Những vết thương ngoài da trên người hắn đều là chuyện nhỏ, nhưng não bộ của hắn bị chấn thương nặng, cộng thêm độc tố tích tụ trong cơ thể, gây ra chứng mất trí nhớ. Cái này hơi phiền phức rồi. Vương Thần Y cứ yên tâm, lão gia đã dặn dò, chỉ cần có thể chữa khỏi cho cậu ấy, tiền không thành vấn đề. Được rồi, được rồi. Đợi cậu ấy tỉnh lại, tôi nghĩ sẽ khôi phục lại trí nhớ thôi. Đa tạ Vương Thần Y. Lão gia, có người nặc danh gửi đến một chiếc USB, trên đó có ghi tên ngài. Mở ra xem thử. Vâng. Quan hệ của hai người họ rất thân thiết, nhưng mà chàng trai trẻ đó bị chúng ta giam giữ bấy lâu nay, sao lại không thấy cô bé kia xuất hiện? Lão gia, ngài nói có phải chàng trai trẻ đó đang lo lắng cho sự an nguy của cô bé kia không? Đi tìm, bất kể dùng phương pháp gì, lập tức tìm cô bé đó cho ta. Vâng. Hay cho lão già ngươi, đến cả Vương Thần Y cũng mời đến được. Đợi tiện nhân Hạ Văn đó khôi phục lại trí nhớ thì tất cả đều hỏng bét. Thiếu gia bớt giận, tôi lại có một tin tốt đây. Nói Tứ Đại Kim Cương hôm nay sắp rời khỏi Dương Thành. Bên cạnh lão già Hạ Thiên Thành đó chỉ còn lại 2-3 tên vệ sĩ bình thường. Lão Khọng gia, người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Hắc báo,
Người lát nữa. Thiếu gia yên tâm, tôi sẽ đi làm ngay. Lão gia, video. Lão gia, cô bé đã được cứu ra rồi. 3 tiếng sau sẽ gặp ngài. Làm tốt lắm. Ta có chuyện muốn hỏi cô bé. Cảm ơn các người đã cứu Đóa Đóa. Ca đâu? Ca của tôi đâu? Cô bé, đừng sợ. Chính là ca của cháu. Bảo chúng tôi đến cứu cháu đấy. Cháu biết mà. Ca nhất định sẽ không bỏ rơi Đóa Đóa đâu. Cô bé ngoan thật. Bá, có một câu hỏi rất quan trọng. Muốn hỏi cháu, ca của cháu, Phật bài trên cổ, có phải do cậu ấy ăn trộm không? Không phải đâu. Ca sẽ không ăn trộm đồ đâu. Ca đã nói, Phật bài đó là thứ rất quan trọng với anh ấy. Anh ấy luôn giữ bên mình. Tiểu Văn, con đúng là con trai của ba. Hạ Tầm Văn. Ba ơi, sao ba lại đến đây? Ba, có con ở đây mà ba còn không yên tâm sao? Đồ hỗn láo. Dám lừa ta. Ta nhất định sẽ cho ngươi. Vì sự ngu xuẩn của ngươi mà phải trả giá. Tỉnh rồi. Trong trà này, cuối cùng cũng khôi phục trí nhớ rồi. Lão tử tìm ngươi bấy lâu nay, nằm mơ cũng muốn tự tay trừ khử ngươi. Mà bây giờ thì sao? Lão tử sắp làm được rồi. Lấy mạng của ta hình như rất quan trọng với ngươi. Lão tử là tiến sĩ đại học Harvard, mà ngươi lại là cái thá gì? Cớ gì lão tử phải vì tìm ngươi, đến cả tên mình cũng chẳng có tư cách sở hữu. Cớ gì? Cớ gì ngươi vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng, còn ta chỉ là một đứa cô nhi không ai cần. Cớ gì ngươi không cần nỗ lực mà có thể có được tất cả, còn ta cố gắng cả đời cũng chỉ là một con chó trong nhà các ngươi. Cớ gì? Nói cho lão tử biết, rốt cuộc là cớ gì? Lão tử không phục. Lão tử không cam lòng. Ta muốn nghịch thiên cải mệnh, xoay chuyển càn khôn. Khôi hài, ngươi làm điều ác tay trời, vẫn cứ chẳng được gì cả. Ta mãi mãi là trời, còn ngươi chẳng là cái thá gì, còn dám cãi lại. Hắc báo, có. Khắc lên người hắn cho ta 2 chữ: thấp hèn. Ta muốn hắn mất mạng cũng phải mang theo 2 chữ này: tuân mệnh. Lang, ấn ký Lang Vương. Thằng nhãi này ngươi còn dám dạ làm Lang Vương? Thiếu gia, còn khắc không? Vớ vẩn, ấn ký Lang Vương ai dám bất kính? Muốn mất mạng hả? Một cái ấn ký Lang Vương đã dọa các ngươi sợ thành thế này. Nếu Lang Vương thật sự đến, còn chẳng phải dọa các ngươi sợ tè ra quần sao? Còn dám giả ngu với lão tử. Đắc ý lắm phải không? Đắc ý lắm phải không? Quên nói cho ngươi biết rồi, đứa con gái nhỏ mà ngươi liều mạng bảo vệ, ngươi có biết bây giờ nó ra sao không? Đóa Đóa, ngươi làm gì Đóa Đóa rồi? Hắn nóng ruột rồi. Được, lão tử nói cho ngươi biết, nó đã bị ta bán vào chợ đen rồi. Ta đoán bây giờ
Nội tạng trên người nó đã bị móc sạch rồi. Hạ Tầm Văn, ta cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám làm gì Đóa, ta thề ta sẽ băm vằm ngươi ra. Con trai, con hãy đợi ba. Hai cha con chúng ta sẽ sớm đoàn tụ. Băm vằm ta ra sao? E là ngươi không có cơ hội đó đâu. Đưa đây. Tối nay ăn khoai tây chiên nhé. Hạ Văn, bây giờ ngươi biết thế nào gọi là tuyệt vọng rồi chứ? Lão tử bây giờ sẽ đưa ngươi xuống địa ngục, đi gặp con quắt đó. Đợi ta có được tập đoàn Hạ Thị, ta sẽ tự tay xử lý lão già đó. Ta muốn lão già đó xuống địa ngục đoàn tụ với ngươi. Dừng tay. Cút ngay. Tiểu Văn, ba, con trai của ba. Ba, hắn ta chỉ là kẻ lừa đảo thôi. Ba đừng để hắn lừa. Ngươi tránh ra. Ngươi dùng tính mạng của Đóa để uy hiếp Tiểu Văn. Ta đều biết cả rồi. Ngươi còn dám ở đây đảo lộn trắng đen. Đóa, Tiểu Văn, yên tâm đi. Đóa đã được ba cứu ra rồi. Hai ba con mình cuối cùng cũng được đoàn tụ rồi. Ba ơi! Thiếu gia, cô bé đó bị Tứ Đại Kim Cương bắt cóc rồi. Ngươi nói cái gì? Vô dụng. Đều là lũ vô dụng. Bao nhiêu năm nay con khổ sở rồi. Ba là con bất hiếu, để ba phải tìm con bao nhiêu năm nay. Ba xem, ba tiểu tụy đi nhiều rồi. Không sao đâu con trai. Mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Ba sau này sẽ bù đắp cho con thật tốt. Hai ba con mình sẽ mãi mãi không xa rời nữa. Thật là phụ tử tình thâm. Nhìn mà ta cũng cảm động. Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Ta xem ai dám. Thằng bội bạc, muốn tạo phản hả? Ta chính là muốn tạo phản đấy. Ngươi làm gì được ta hả lão già? Ngươi tưởng ngươi vẫn còn là thủ phủ của Đại Hạ Quốc sao? Ngươi nghĩ ngươi vẫn đứng trên đỉnh cao. Ngươi có tin chỉ cần một câu nói của ta là có thể khiến ngươi mất tất cả những gì đang có không? Ngươi muốn hủ ta sao? Hạ Thiên Thành, bao nhiêu năm nay ngươi cứ bận rộn tìm con trai. Tìm con trai. Còn những người trong hội đồng quản trị thì đã sớm quy phục ta rồi. Tập đoàn Hạ Thị bây giờ là do ta quyết định. Mơ tưởng hão huyền. Tập đoàn Hạ Thị là do Hạ Thiên Thành ta một tay gây dựng nên. Muốn đoạt quyền, người e là còn non lắm. Ngươi bây giờ vẫn chưa biết phải không? Khi ngươi điều Tứ Đại Kim Cương đến Dương Thành, ta đã chiếm hết toàn bộ tài sản của ngươi ở Kinh Đô rồi. Ngươi bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng. Cái gì? Bây giờ dù ngươi có gọi Tứ Đại Kim Cương về thì cũng chỉ là thân cô thế cô. Hạ Thiên Thành, ngươi xong rồi. Ba sao vậy? Thuốc. Đây ba. Đồ vong ơn. Đúng là nuôi ong tay áo. Sao con lại dám làm thế với ba? Ba bớt giận đi. Giờ con trai đã về rồi. Hãy để con che mưa chắn gió cho ba. Ngươi muốn che mưa chắn gió? Hạ Văn, ngươi e là còn chưa biết tình cảnh hiện tại của ngươi và lão cha ngươi đâu.
Văn, ta biết ngươi rất giỏi đánh đấm. Lần trước ta mai phục nhiều cao thủ tuyệt đỉnh như vậy, vẫn để ngươi chạy thoát. Ngươi nghĩ lần này ta không chuẩn bị chu toàn mà sẽ hành động lỗ mãng sao? Tiểu Văn, thằng bội bạc này đang nói gì vậy? Chẳng lẽ trước đây nó đã từng ám sát ngươi rồi? Lão già, ngươi còn nhớ không? Lúc đó có bộ đội liên lạc với ngươi, nói là đã tìm được tung tích con trai ngươi. Lúc đó ta đã mai phục sẵn sát thủ, thế mà ngươi cuối cùng lại tin con trai ruột của ngươi muốn ám sát ngươi. Ngươi nói xem, ngươi có ngu không hả? Hạ Tầm Văn ơi là Hạ Tầm Văn, ngươi quả thật vong ơn bội nghĩa. Ta tin tưởng ngươi như vậy. Vậy mà ngươi lừa ta lâu như thế hả? Lừa ngươi? Vậy ta nói cho ngươi thêm một chuyện nữa. Năm đó người bắt cóc con trai ngươi chính là ta. Là ta đó. Năm đó nếu không phải người của bộ đội nửa đường cứu nó thì lúc đó ta đã xử nó rồi. Ba, tức là năm đó ta ở trong bộ đội bị gây khó dễ đủ điều, cuối cùng bị đưa đến đặc chiến đội ẩn lang, tham gia nhiệm vụ thập tử nhất sinh. Tất cả những điều này đều là do ngươi ban tặng sao? Đúng vậy, ngươi đúng là còn thông minh hơn lão cha người đấy. Hạ Thiên Thành, ngươi không ngờ tới đúng không? Người tin tưởng nhất lại chính là người luôn đối phó với con trai ngươi. Còn bây giờ ta sẽ lấy hết tất cả của ngươi. Ba bớt giận đi. Tiểu Văn, là ba không tốt, đã bỏ lỡ nhiều lần cơ hội tìm con. Là ba mù mắt rồi. Ba đừng tự trách. Con còn phải cảm ơn thằng khốn đó. Nếu không phải nó đưa con đến đặc chiến đội ẩn lang, con còn không thể có thành tựu như vậy. Hạ Tầm Văn, ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Năm đó nếu không phải ta thu dưỡng ngươi, ngươi đã sớm mất mạng ngoài đường rồi. Ta rất tin tưởng ngươi, đối đãi ngươi như con ruột. Sao ngươi lại biến thành ra thế này? Ngươi còn dám nói khi ngươi đổi tên ta thành Hạ Tầm Văn, từ khoảnh khắc đó ta chỉ là công cụ để ngươi tìm con trai mà thôi. Không tìm được thì còn đỡ, nếu tìm được thì sao? Ngươi chẳng phải sẽ đá ta đi ngay lập tức? Không có ta thì làm sao ngươi có thân phận và địa vị hiện tại? Ta đã hứa cho ngươi 10% cổ phần của Hạ thị chúng ta đã chuyển sang tên ngươi rồi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? 10% đó nhiều quá cơ. Ngươi còn tưởng ta sẽ cản ta ân đức với ngươi không? Không đủ. Ta muốn toàn bộ của Hạ Thiên Thành ngươi. Hạ Thiên Thành, bây giờ ngươi hãy ký vào bản thỏa thuận này một cách ngoan ngoãn, giao tập đoàn Hạ thị cho ta. Ta có thể tha cho ngươi và con trai ngươi một con đường sống mơ mộng hão huyền đi. Bản thỏa thuận này ta sẽ không ký đâu. Lão già, thiếu gia bảo ký là nể mặt ngươi rồi, đừng có được voi đòi tiên. Hạ Thiên Thành, hôm nay ta có thể lấy mạng ngươi ngay tại đây. Tập đoàn Hạ thị ta vẫn có thể đoạt được. Sở dĩ ta cho ngươi con đường sống này cũng là để báo đáp năm xưa ngươi đã kiêu mang ta. Đừng có mà không biết điều. Hạ Tầm Văn, ngươi cũng mơ tưởng quá đấy. Tập đoàn Hạ thị của ta phần lớn hoạt động kinh doanh đều hợp tác với quân đội Đại Hạ. Nếu không có sự đồng ý của ta, ngươi tuyệt đối không thể nắm được tập đoàn Hạ thị của ta. Hạ Thiên Thành, ngươi nghĩ ta làm đại diện tập đoàn Hạ thị bao nhiêu năm nay mà không giải quyết được vấn đề này sao? Ta sẽ làm âm ý với ngươi đến mức chó cùng rứt dậu sao? Cái gì? Ngươi được quân đội ủng hộ rồi sao? Ngươi bây giờ đã trắng tay rồi.
Ngươi hãy ngoan ngoãn ký vào bản thỏa thuận này đi. Tìm một nơi an hưởng tuổi già, đó là kết cục tốt nhất cho ngươi. Ký vào nó, ta có thể tha cho ngươi và con trai ngươi một con đường sống. Không thể nào. Quân Phương không thể ủng hộ một tên đê tiện như ngươi. Ta Hạ Thiên Thành tung hoành Thượng Hải mấy chục năm. Không phải, dạng vừa dọa là sợ. Ngươi đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Hắc báo, vâng thiếu gia. Xạ thủ vào vị trí. Lang Vương, ngươi cứ đợi đấy, ta tới ngay đây. Theo nguồn tin, có một lượng lớn đặc chủng binh tiến vào Dương Thành. Mục đích của lực lượng đặc chủng vẫn chưa rõ ràng. Đài chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi đưa tin. Ta hỏi ngươi một câu cuối cùng. Bản thỏa thuận này, ngươi ký hay không ký? Nếu không ký, bây giờ ta sẽ tiễn ngươi và con trai ngươi xuống địa ngục. Ta cũng nói cho ngươi biết, Đại Hạ là nơi thượng tôn pháp luật. Ta cược các ngươi không dám nổ súng. Trên đời này không có việc gì ta không dám làm. 3. Lấy mạng ta rồi, ngươi cũng không sống nổi đâu. 2. Đồ khốn, nổ súng, nổ súng. 3. Tiểu Văn, ba không sao. Hạ Tầm Văn, ta sẽ khiến ngươi trả giá bằng máu. Lão già, bây giờ ta cho ngươi một bài học trước. Đánh gãy một tay của ngươi, giữ lại tay còn lại để ký hiệp nghị. Nếu ngươi còn ngoan cố, người tiếp theo sẽ là bảo bối con trai của ngươi đấy. Đồ khốn, cùng lắm chỉ dám làm ta bị thương thôi. Tất cả mọi người nhắm vào Hạ Văn cho ta. Cho lão già này xem thử ta có dám hay không. Đồ khốn, ngươi dám động đến một sợi tóc của Tiểu Văn, ta dù có liều cái mạng già này cũng sẽ băm vằm ngươi ra. Cái mạng già của ngươi đáng giá bao nhiêu tiền? Miệng thì luôn nói thương yêu, nhớ nhung con trai mình lắm, nhưng thực tế thì sao? Thà nhìn con trai mình mất mạng cũng không chịu giao cổ phần ra. Ngươi chỉ là một kẻ đạo đức giả, câu danh tiếng hão. Ngươi ngậm máu phun người. Tiểu Văn không phải như hắn nói. Trong mắt cha, con quan trọng hơn tất cả. 3. Sao ta lại bị thằng khốn này xúi giục được chứ? Đủ rồi, ta không có nhiều kiên nhẫn để xem các ngươi phụ tử tình thâm đâu. Ta hỏi lại lần cuối, người rốt cuộc là ký hay không ký? Bản thỏa thuận này ký rồi sẽ mất mạng, không ký còn một tia hy vọng. Người với tâm cơ nhỏ nhen này, ta không nhìn ra được sao? Được, được. Còn dám cứng miệng với ta? Thả giữ tiền cũng không cần con trai phải không? Được, vậy bây giờ ta sẽ giải quyết con trai ngươi trước, rồi từ từ giày vò ngươi. Khoan đã, chỉ cần ngươi thả chúng ta ra, bản thỏa thuận này chúng ta ký. Tiểu Văn không thể đồng ý với hắn. Bọn chúng không dám lấy mạng chúng ta. Bà ơi, con trai ở chiến trường 15 năm, sao lại sợ một thằng khốn nạn như vậy? Nhưng tình trạng sức khỏe hiện tại của ba, nếu không đến bệnh viện sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Con trai, ba chỉ muốn con vừa mới trở về, ba không muốn thấy con trắng tay. Ba yên tâm, tất cả những gì ba mất hôm nay, con trai sẽ giành lại gấp bội. Hạ Tầm Văn, chỉ cần tôi ký hợp đồng này sẽ thả chúng tôi chứ? Đương nhiên rồi, chỉ cần ngươi ký, ta sẽ lập tức thả các ngươi đi. Được, chúng tôi ký. Đây ba. Đi thôi. Khoan đã, thiếu gia đồng ý cho các ngươi đi.
Ta chưa đồng ý. Hôm nay hai người các ngươi ai cũng không đi được. Ngươi là cái thứ gì? Ngươi chẳng qua chỉ là một con chó của Hạ Tầm Văn. Ngươi còn dám cản ta? Đồ ra. Đến bây giờ ngươi chẳng qua chỉ là một con chó mất nhà. Ngươi còn dám coi thường ta? Hạ Tầm Văn, ta đúng là đã đánh giá cao ngươi. Vừa mới ký xong hợp đồng đã nhanh chóng trở mặt như vậy. Gọi ngươi là thằng khốn đúng là đã quá khen ngươi rồi. Thiếu gia, tên nhóc này quá lợi hại. Ngươi nghĩ mà xem, năm đó hắn có thể từ tay biết bao nhiêu sát thủ tuyệt đỉnh mà trốn thoát. Đương nhiên là lợi hại rồi. Hạ Tầm Văn, ngươi tin hay không, chỉ cần một cú điện thoại của ta trong vòng 10 phút sẽ khiến cho đám xạ thủ của ngươi toàn bộ mất không toàn thây. Hạ Văn, đến lúc này rồi mà ngươi còn dám ra vẻ ta đây trước mặt ta. Ngươi có phải bị ta dọa cho ngu người rồi không? Hắn còn nói 10 phút sẽ xử lý hết đám xạ thủ của tôi. Ngươi tưởng ngươi là đốc quân sao? Có thể điều động toàn bộ quân đội sao? Nhỡ đâu là ta thì sao? Hạ Văn, ngươi thật sự đã thành công chọc cười ta rồi đấy. Được, ta sẽ để ngươi gọi điện thoại đó. Thiếu gia, tại sao không trực tiếp xử lý hắn, để chúng càng tuyệt vọng, ta mới càng vui vẻ. Chu Tước Đề Đốc, tiếng súng vừa rồi chính là từ khu vực này truyền đến. Alo, tôi là Hạ Văn. Hiện tại tôi đang ở Dương Thành, đang bị 6 tên xạ thủ phục kích. Lập tức thông báo cho quân đội Dương Thành trong vòng 10 phút giải quyết bọn chúng. Lang Vương, ta hiện đã đến Dương Thành, ngài cứ yên tâm, ta sẽ giải quyết. Tốt. Cho các người 5 phút tìm ra những kẻ mai phục gần đây, tất cả xạ thủ bắn tỉa, khống chế chúng. Rõ. Hạ Văn, ta sẽ cho hai cha con ngươi sống thêm 10 phút nữa. Hết giờ ta sẽ tiễn các ngươi lên đường. Tiểu Văn, đáng tin cậy chứ? Yên tâm đi cha, thuộc hạ của con hiện đang ở Dương Thành, khả năng làm việc của cô ta không vấn đề gì. Thằng nhóc thối, mày có phải bị điên rồi không hả? Mày vậy mà còn có thể điều động quân đội Dương Thành. Điều động một đội quân ít nhất cũng phải là quân hàm cấp đề đốc. Hạ Văn, mày đừng có hoang tưởng mình là một vị đề đốc đấy nhé. Ta Hạ Văn ở trong quân đội 15 năm, vào sinh ra tử, lập vô số quân công cho đại hạ. Chỉ điều động quân đội một thành thôi mà, có gì mà ngạc nhiên chứ? Bớt giả vờ trước mặt tao đi. Đề đốc đại hạ quốc, quân hàm cấp 1, ta đều có tất cả tư liệu của bọn họ. Còn mày, 15 năm rồi, ta không tra được bất kỳ tư liệu nào của mày. Tao thấy mày chính là lính đào ngũ, vớ vẩn. Tiểu Văn, tuyệt đối không phải lính đào ngũ. Tôi nói ông đến lúc này rồi, ông vẫn chưa nhìn ra sao? Thằng con trai của ông vừa mới từ bỏ khối tài sản cách xù, mà đến lông mày cũng không nhíu một cái. Người mà quý mạng đến cực điểm như vậy, lên chiến trường chắc chắn là kẻ chạy đầu tiên. Nói nhảm. Tiểu Văn là con trai của ta, nó không phải như mày nói. Thằng con trai của ông, nó chính là một tên hèn nhát. Thân phận của ta là bí mật quốc gia của đại hạ, mày đương nhiên không tra được. Chỉ có quân hàm cấp đốc quân trở lên mới được liệt vào bí mật quốc gia. Vậy thằng nhóc mày chẳng lẽ nói mày lại là một đốc quân sao? Chu Tước Đề Đốc, các xạ thủ bắn tỉa đã bắt giữ toàn bộ. Tốt lắm, bây giờ theo ta đi bái kiến Lang Vương. Rõ. Thiếu gia, đã hết 10 phút. Hạ Thiên Thành, Hạ Văn, đến lúc lên đường rồi.
Ta đã nói, chỉ cần 10 phút. Hạ Văn, hôm nay dù mày có giở trò gì đi chăng nữa, hôm nay mày phải mất mạng. Có thiết khách, bảo vệ thiếu gia. Xin lỗi, ta đến muộn. Ta đã nói, giữa ngươi và ta khác biệt một trời một vực. Giờ thì tin chưa? Đệ đệ, ta sai rồi. Ta sai rồi, cầu xin ngươi tha mạng. Tiểu tử thối, ngươi cũng biết cầu xin sao? Muộn rồi. Vừa rồi ngươi nói khắc chữ, cái đề nghị đó cũng không tồi. Vậy ta cũng tặng ngươi vài chữ. Ân đền oán trả, sống không bằng cầm thú. Đừng ba, cứu con với. Con đã làm chó cho người nhiều năm rồi. Người xem chút tình nghĩa này. Tha cho con lần này đi ba. Tình nghĩa? Vừa rồi lúc ngươi sỉ nhục ta và phụ thân, sai người bắn phụ thân ta bị thương, sao không nghĩ đến chút tình nghĩa nào? Giờ đầu đã sắp rơi rồi, mới bắt đầu cầu xin. Kẻ nhu nhược. Ta sai rồi, ta sai rồi. Ta là kẻ nhu nhược, ta sống không bằng cầm thú. Ta sai rồi. Tha cho ta lần này, ta sẽ làm trâu làm ngựa cho Hạ gia. Muộn rồi. Cái gì? Lập tức điều tra rõ ràng. Đã xảy ra chuyện gì? Có một lượng lớn quân đội đang tiến về phía chúng ta, thân phận chưa rõ. Chẳng lẽ sau lưng Hạ Tầm Văn thật sự có quân phương chống lưng? Không được, nhất định phải nghĩ cách lôi ra những tên sơ mọt quân phương này. Xem ra bây giờ vẫn chưa thể lấy mạng hắn. Không thể để ba tôi gặp nguy hiểm, rút quân trước. Ba, chúng ta đến bệnh viện trước. Tiểu Văn, thằng khốn này phải làm sao? Ba, cứ tạm tha cho hắn một mạng. Vết thương của ba quan trọng hơn, đi thôi. Rút quân. Thiếu gia, người không sao chứ? Thỏa thuận còn hay không? Còn. Thỏa thuận còn. Tốt. Thỏa thuận còn là tốt rồi. Tập đoàn Hạ Thị vẫn là của chúng ta. Thiếu gia, vết thương của ngài. Bây giờ về kinh đô. Mối thù này ta nhất định phải báo. Mau, tìm cáng cứu thương. Mau.